Chúng ta đang nói về đất nước Đông Timor, một quốc gia nhỏ bé tại khu vực Đông Nam Á. Đông Timor hay còn gọi là Timor-Leste là quốc gia trẻ nhất trong khu vực của chúng ta. Quốc gia này chiếm một phần của đảo Timor và nằm ngay cạnh Indonesia. Đất nước này có diện tích chỉ khoảng 15.000 km vuông, tức là nhỏ hơn rất nhiều tỉnh của Việt Nam. Phía Tây giáp với Indonesia, phía Nam là biển Timor ngăn cách với nước Úc và phía Đông, phía Bắc là các đảo thuộc Indonesia. Thủ đô của họ là thủ đô Dili, nằm ở bờ biển phía Bắc. Đây là trung tâm kinh tế, chính trị và văn hóa của đất nước. Với sân bay quốc tế đó là sân bay Nicolau Lobato, cửa ngõ duy nhất để bạn bay đến Đông Timor. Khí hậu ở đây mang đặc trưng nhiệt đới, nóng ẩm, rất giống với miền Nam của nước ta. Đông Timor vẫn chưa bị du lịch quá mức nên đây thực sự là một viên ngọc ẩn của khu vực Đông Nam Á. Địa hình của nước này là sự kết hợp hoàn hảo giữa biển cả và núi non. Đỉnh cao nhất đó là đỉnh Ramelau, cao 2.963m, nơi được xem là ngọn núi thiêng của địa phương. Ngoài ra nước này còn có những thung lũng sâu, những con sông nhỏ chảy qua những ngôi làng và những bãi biển trải dài. Một truyền thuyết thú vị của người dân bản địa kể rằng đảo Timor được hình thành từ cơ thể của một con cá sấu khổng lồ. Vì vậy họ gọi nơi này là Lorosi, đảo cá sấu. Chỉ nghe thôi đã thấy kích thích trí tưởng tượng. Những người đầu tiên sinh sống ở Đông Timor từ cách đây khoảng 13.000 năm. Họ sống bằng săn bắt, hái lượm và sau đó là nền nông nghiệp sơ khai. Đến thế kỷ 16, người Bồ Đào Nha đặt chân đến và biến Đông Timor trở thành thuộc địa, khai thác gỗ đàn hương, một loại gỗ quý giá thời bấy giờ. Ảnh hưởng của Bồ Đào Nha vẫn còn lại đến tận ngày nay, từ ngôn ngữ, kiến trúc đến tôn giáo, đó là Công giáo, mà ngày nay vẫn là tôn giáo chính của gần như 100% dân số Đông Timor. Năm 1975, khi Bồ Đào Nha rút khỏi Đông Timor sau cuộc cách mạng Hoa Cẩm Chướng ở chính quốc, Đông Timor đã tuyên bố độc lập. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Một vài ngày sau, Indonesia đã sáp nhập nơi đây trở thành tỉnh thứ 27 của mình. Năm 1999, dưới áp lực quốc tế, một cuộc trưng cầu dân ý do Liên Hợp Quốc tổ chức đã diễn ra. Kết quả là đa phần người dân Đông Timor chọn độc lập. Đông Timor chính thức trở thành quốc gia độc lập vào năm 2002 với tên gọi Cộng hòa Dân chủ Timor-Leste. Từ đó, Đông Timor bắt đầu hành trình xây dựng lại đất nước với sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc, Úc, Việt Nam và nhiều quốc gia khác. Bây giờ, hãy đến với câu chuyện mà nhiều người quan tâm. Có người Việt Nam ở Đông Timor hay không? Câu trả lời là có. Nhưng cộng đồng người Việt ở đây không đông như ở những nước khác. Bởi vì dân số của cả Đông Timor chỉ khoảng 1,3 triệu người. Ở đây chủ yếu là người bản địa cùng một số ít người gốc Hoa và người nước ngoài. Người Việt ở đây thường là những người đến làm việc, kinh doanh hoặc tham gia vào những dự án hợp tác quốc tế, có nghĩa là không ở lại quá lâu dài. Người Việt tại Đông Timor hoạt động trong nhiều lĩnh vực nhưng nổi bật nhất là viễn thông, xây dựng và kinh doanh. Cụ thể, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel là niềm tự hào của người Việt Nam tại Đông Timor. Việt Nam đã đầu tư vào Đông Timor qua thương hiệu Telemore, trở thành nhà mạng lớn nhất tại đây, chiếm quá nửa thị phần viễn thông. Telemore cung cấp dịch vụ 4G, Internet cáp quang và các gói cước giá rẻ, giúp người dân Đông Timor tiếp cận công nghệ hiện đại. Hệ thống viễn thông của Telemore đã thay đổi cuộc sống ở đây, từ việc kết nối những ngôi làng xa xôi đến hỗ trợ giáo dục và kinh doanh. Nhiều người dân địa phương làm việc cho Telemore và đây được xem là một công việc đáng giá với thu nhập ổn định. Các kỹ sư và nhân viên Việt Nam của Viettel tại Đông Timor không chỉ mang công nghệ mà còn mang cả tinh thần làm việc chuyên nghiệp, góp phần nâng cao hình ảnh của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế. Một số công ty Việt Nam tham gia các dự án xây dựng ở Đông Timor, từ đường xá, cầu cống đến những công trình công cộng. Người Việt cũng làm việc trong lĩnh vực này và thường là các kỹ sư, công nhân lành nghề, được đánh giá cao vì sự chăm chỉ và kỷ luật tốt. Những dự án này không chỉ giúp cải thiện cơ sở hạ tầng của quốc gia còn nghèo khó này, mà còn tạo công ăn việc làm cho chính những người dân Đông Timor. Ở thủ đô Dili, có thể bạn sẽ tìm gặp một vài quán ăn nhỏ do người Việt mở, phục vụ các món như là phở, bánh mì hay là bún. Những quán này không chỉ là nơi để người Việt xa quê hương thưởng thức hương vị quê nhà, mà còn thu hút người dân địa phương và khách du lịch. Ngoài ra, một số người Việt kinh doanh những mặt hàng như là thực phẩm, quần áo hoặc hàng tiêu dùng, góp phần làm sôi động các khu chợ ở Dili. Cuộc sống của người Việt tại đây khá đặc biệt vì đất nước này còn nghèo, cơ sở hạ tầng chưa phát triển. Thủ đô Dili là nơi tập trung đông người Việt nhất, với các khu chợ, nhà hàng và những ngôi chùa nhỏ do cộng đồng xây dựng để giữ gìn văn hóa. Người Việt ở đây cũng tổ chức những sự kiện như là Tết Nguyên đán, Tết Trung thu hoặc những buổi tụ họp để duy trì bản sắc dân tộc. Họ cũng hòa nhập tốt với người dân địa phương nhờ sự tương đồng về văn hóa nhiệt đới và sự thân thiện của người dân Đông Timor. Dù số lượng không nhiều, cộng đồng người Việt ở Đông Timor rất đoàn kết.
Chúng ta hỗ trợ lẫn nhau trong công việc và cuộc sống, đồng thời góp phần quảng bá văn hóa Việt Nam. Bây giờ, đến với phần hấp dẫn nhất của câu chuyện. Tại sao trống đồng Đông Sơn, biểu tượng của văn hóa Việt Nam cổ đại, lại được tìm thấy ở Đông Timor, một nơi cách Việt Nam hàng ngàn cây số? Trống đồng Đông Sơn là một trong những kiệt tác văn hóa của Việt Nam cổ đại, được tạo ra bởi người Việt cổ. Đây không chỉ là một nhạc cụ mà còn là biểu tượng của quyền lực, tôn giáo và văn hóa. Trống đồng được đúc từ đồng thau bằng kỹ thuật luyện kim tiên tiến, đòi hỏi trình độ cao cả về kỹ thuật lẫn nghệ thuật. Một chiếc trống đồng Đông Sơn có hình dáng trụ với mặt trống rộng, thân trống thon dần và đế thì loe ra. Đường kính mặt trống thường từ 50 phân cho đến 1 mét, cao khoảng trên dưới 50 phân, nặng từ vài chục đến cả trăm kg. Về hoa văn, mặt trống được chạm khắc tinh xảo với những hoa văn đặc trưng, ví dụ như là ngôi sao ở trung tâm, hình người và động vật. Ngoài ra còn có những hoa văn hình học khác. Chiếc trống đồng này sẽ được sử dụng trong các nghi lễ tôn giáo, lễ hội mà nó là biểu tượng quyền lực của các thủ lĩnh. Tiếng trống vang vọng được xem là cầu nối giữa con người và thần linh. Những chiếc trống đồng nổi tiếng như trống đồng Ngọc Lũ, Hoàng Hạ hay là Sông Đà được lưu giữ tại các bảo tàng ở Việt Nam, là quốc bảo và là niềm tự hào của dân tộc. Vào năm 2015, một phát hiện khảo cổ học gây chấn động đã xảy ra tại Bao Cao, thành phố lớn thứ hai của Đông Timor. Trong quá trình thi công một công trình xây dựng, các công nhân đã tình cờ đào được một chiếc trống đồng có kích thước ấn tượng. Đường kính mặt trống là hơn 1 mét, cao 78 cm và nặng khoảng 80 cân. Chiếc trống này mang đầy đủ những đặc trưng của trống đồng Đông Sơn, với ngôi sao 14 cánh ở trung tâm, hình người chèo thuyền, chim lạc và những hoa văn hình học tinh xảo. Ngay lập tức, nó thu hút sự chú ý của các nhà khảo cổ học ở khu vực và quốc tế. Chiếc trống được tìm thấy trong một hố chôn, có thể là một ngôi mộ hoặc là nơi cất giữ vật thiêng. Điều đặc biệt là trống vẫn còn nguyên vẹn dù có dấu vết bị mài mòn do thời gian. Các nhà khảo cổ học xác định niên đại của trống vào quãng thế kỷ thứ nhất, thế kỷ thứ hai, trùng với giai đoạn cuối của văn hóa Đông Sơn. Phát hiện này đặt ra một câu hỏi: làm sao một hiện vật mang đậm dấu ấn Việt Nam cổ đại lại xuất hiện ở Đông Timor, nơi cách Việt Nam hàng ngàn cây số? Để giải mã bí ẩn này, các nhà khảo cổ học và sử học đã đưa ra nhiều giả thuyết dựa trên những bằng chứng lịch sử, khảo cổ và văn hóa. Và đây là một số giả thuyết tiêu biểu. Giả thuyết đầu tiên: văn hóa Đông Sơn nổi tiếng với kỹ thuật đóng thuyền và giao thương đường biển. Những hình khắc trên trống đồng, đặc biệt là hình thuyền và chiến binh và cũng như người chèo thuyền, cho thấy người Việt cổ đã có những chuyến đi xa ở trên biển. Đông Nam Á thời bấy giờ là một mạng lưới giao thương sôi động với những tuyến đường biển nối liền những quốc gia ngày nay là Việt Nam, Indonesia, Malaysia, thậm chí xa hơn đến Ấn Độ và Trung Đông. Đông Timor có thể là một phần của tuyến đường dừng chân này và trống đồng đã đến đây theo đường ấy. Trống đồng Đông Sơn với giá trị văn hóa và nghệ thuật cao có thể được mang đến Đông Timor như một món hàng quý giá, một vật phẩm trao đổi hoặc quà tặng giữa các thủ lĩnh. Những thương nhân Việt cổ có thể đã dùng trống đồng để đổi lấy gỗ đàn hương, gia vị hoặc những sản phẩm địa phương của Đông Timor. Giả thuyết thứ hai: đây là một cuộc di cư của người Việt cổ. Vào khoảng đầu công nguyên, miền Bắc Việt Nam trải qua nhiều biến động lớn, đặc biệt là sự xâm lược của nhà Hán. Một số người Việt cổ có thể đã di cư xuống phía Nam hoặc ra các đảo Đông Nam Á để tránh chiến tranh và áp bức. Họ mang theo những hiện vật văn hóa quan trọng như trống đồng để bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc. Đông Timor, dù xa xôi, có thể là một trong những điểm đến của các nhóm di cư này. Bằng chứng cho giả thuyết này là sự hiện diện của trống đồng Đông Sơn ở nhiều nơi khác trong khu vực, như ở Lào, ở Thái Lan, ở các đảo của Indonesia. Điều này cho thấy người Việt cổ đã có sự di chuyển rộng khắp Đông Nam Á. Giả thuyết thứ ba: ảnh hưởng của văn hóa Đông Sơn không chỉ giới hạn ở Việt Nam mà còn lan tỏa mạnh mẽ khắp khu vực, tạo nên một vùng văn hóa trống đồng rộng lớn. Những hiện vật tương tự trống đồng Đông Sơn đã được tìm thấy ở Malaysia, Indonesia, thậm chí gần New Guinea. Ở Đông Timor, trống đồng có thể đã được người dân bản địa tiếp nhận qua giao thương hoặc giao lưu văn hóa và sử dụng trong các nghi lễ hoặc làm vật tùy táng. Một số nhà khảo cổ học cho rằng trống đồng ở Đông Timor có thể là một sản phẩm bản địa hóa, tức là được chế tác bởi người dân địa phương dựa trên nguyên mẫu trống đồng Đông Sơn. Dù nguồn gốc chính xác của chiếc trống đồng ở Đông Timor vẫn đang được nghiên cứu, các nhà khảo cổ học nhận ra rằng nó có thể đã đóng vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh của người dân bản địa. Ở Đông Timor, các bộ lạc bản địa có truyền thống sử dụng các vật thiêng trong các nghi lễ như nhà thiêng hoặc các vật dụng bằng đồng. Trống đồng với tiếng vang mạnh mẽ và hoa văn mang tính biểu tượng được xem là một vật thiêng dùng để giao tiếp với tổ tiên hoặc thần linh. Đông Timor không chỉ là một quốc gia nhỏ bé với lịch sử đầy biến động mà còn là nơi ghi dấu những câu chuyện văn hóa đáng kinh ngạc.
từ chiếc trống đồng Đông Sơn đến sự hiện diện của người Việt Nam ngày nay. Cộng đồng người Việt ở đây dù không đông vẫn và đang góp phần xây dựng mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, viễn thông, xây dựng, ẩm thực, văn hóa. Chiếc trống đồng Đông Sơn là minh chứng cho tầm ảnh hưởng của văn hóa Việt Nam cổ đại vượt qua hàng nghìn cây số để ghi dấu ấn trên mảnh đất Đông Timor. Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.